tình quê đó như hòa vào hồn sông núi. Vốn cổ truyền tinh túy của ông cha, khúc hát chèo quê lan tỏa đến muôn nhà, nguyện góp sức ông cháu ta cùng gìn giữ. Như ngọc mi ngọc sáng ngời, thầy ai ơi khúc ca dẻo quê trong tiếng mi nhỏ mi trong đất trời rực. Thân tầm cùng nhau gìn giữ thắm đầm dân ca, trong lắng sâu đất trời vọng lời ca ghi. Tiếng hát ngân vàng như hòa cùng tiếng tơ dìm giặc mê, ơi rộn rã vang nghi ngân nghi tiếng trống chèo bao mùa cháy hội nghi. Hay, hay lắm các cháu ơi. Đất nước mình đang trên đà đổi mới, Đảng dẫn đường đưa lối tới tương lai. Ông ơi, muốn tiến nhanh phát triển đường dài, lời Bác dạy, ông cháu ta cùng nhau gìn giữ. Và hôm nay vui với trời quê Thanh Hóa,
câu hát chèo lại tha thiết vang ngân, khúc yêu thương trong sáng vô ngần, hội chèo mở thắm tình thân bè bạn. Ông cha ta thì bao đời chắc học, yêu chèo quê như ngọc sáng ngời. Nào, hát tiếp đi các cháu. Dạ. Hát đi cháu. Em ơi, dẫu đi khắp nẻo muôn nơi, trong tim vẫn mãi đau thương người con. Sắp tranh xa lệch từ tấm đi ra đầy sắp thần đoàn đi sắp đi chờ khấn đi hàng hè đơn đó chân tình hay dù bóng đi hè ngồi hát nghe đúng 30 tết sự giàu vạn chèo đã mở từ lâu, xanh sang giải yến bắt cầu tìm nhau. Dạ thưa hai ông, xứ Thanh tươi đẹp muôn màu, mình vui câu hát chung câu hẹn thề. Mình vui câu hát chung câu hẹn thề. Từng ngày nào lớn lên, hôm nay khúc chèo.
từ Nam ra Bắc nghe ta cùng. Hội chèo quê hương sáng tác Vũ Văn Nam do các diễn viên của 6 tỉnh thuộc các câu lạc bộ yêu chèo trong cả nước trình bày đã mở đầu cho chương trình khai mạc giao lưu những người yêu nghệ thuật chèo toàn quốc lần thứ 9 năm 2024.